người phụ nữ 44 tuổi, xinh đẹp, thành công và gần như 20 năm sống ở Mỹ. Cô mong cầu và đặt ra mục tiêu cho mình 10 điều thì cô đã đạt hết 9 điều. Xét một góc độ vật lý hoặc gọi là thực dụng về vật chất thì lẽ ra Thảo phải rất hạnh phúc. Thảo kết hôn để sang Mỹ năm cô 24 tuổi với mong muốn sang Mỹ để có điều kiện học tập, làm việc, kiếm tiền giúp cha mẹ và anh em ở quê nhà. Tất cả những điều đó đã hoàn thành thì thật lạ, Thảo càng ngày càng thấy mình bất ổn, không cảm thấy hạnh phúc mà càng ngày càng bức bối, khó chịu và trống rỗng. Vì sao? Chúng tôi lắng nghe những chia sẻ về hành trình tìm lời giải và cách vượt thoát tình trạng đó của Thảo trong buổi chia sẻ cùng Tăng Thân Trường Xuân tại tu viện Bích Nham vào mùa thu năm 2024. Cuộc chia sẻ chân thành và thú vị. Kính bạch sư ông, kính thưa quý sư cô và tất cả gia đình mình. Con tên là Thảo, con cũng sống ở New York City. Con sống ở Mỹ được tròn 20 năm. Con tới Mỹ cũng khá là trẻ. Con 24 tuổi thì con tới Mỹ. Thật ra thì con nhìn lại một cái quãng đường 20 năm đó thì con thấy là cuộc đời mình trong vòng 20 năm mà cái bước ngoặt quan trọng nhất là sang Mỹ sống thì nó có rất là nhiều cái thăng trầm. Con không phải là lớn lên trong một cái môi trường là biết đến Phật Pháp. Gia đình là giống như là đạo ông bà thì cũng thờ Phật nhưng mà không biết về giáo lý gì á, cũng đi chùa truyền thống thắp nhang lại Phật vậy đó, cầu nguyện. Thì mãi cho đến lúc mà khi mà cái highlight cái cuộc đời con á, để mà con biết đến Phật Pháp á, là khi mà con bắt đầu cảm nhận là quá nhiều cái khó khăn trong cuộc sống nó cùng một lúc nó đến với mình. Nhưng mà cái khó khăn đó thì chỉ một mình biết thôi. Thì trước cái cuộc sống của con ở Việt Nam á, thì gia đình con cũng khá là hạnh phúc, cha mẹ anh em hạnh phúc và hòa thuận. Nhưng mà có những cái lúc đó thì gia đình gặp cái biến cố về kinh tế. Con thì từ nhỏ con rất là có ý thức trong cái chuyện mà học hành, rất là nỗ lực và ba mẹ cũng rất là tự hào về cái điều đó. Cho nên mặc nhiên là con cảm thấy là hình như là trong gia đình con có cái trách nhiệm đối với cái gia đình của con phải nỗ lực để con có thể đóng góp cái gì đó làm cho ba mẹ thoải mái, có cuộc sống tốt hơn. Thì khi mà gia đình con có một cái biến cố về kinh tế đó thì con cảm thấy là chỉ cần kinh tế tốt, cuộc sống tài chính tốt thì đó là một cái chìa khóa cho hạnh phúc thôi. Thì con nói là con muốn đi nước ngoài. Thì cái mong muốn của con tự nhiên trong đầu con nảy ra, con thường có một cái rất là kỳ lạ là khi mà con muốn cái gì đó là tự nhiên đâu đó một thời gian là con đạt được cái đó hết. Yeah. Hầu như là 90% những gì con muốn cho tới cái thời điểm này, danh sách mà con list ra con đạt được hết. Thì con kết hôn, con đi nước ngoài. Và cái muốn tiếp theo của con là dù con đi nước ngoài, tức là lúc đó là con không có điều kiện để du học, nhưng mà con nói là con ra nước ngoài, con sẽ đi học. Thì ông xã cũng support, nuôi cho con học mấy năm. Thì con bắt đầu con có công ăn việc làm ổn định và con có con. Và con cũng bảo lãnh được ba mẹ sang Mỹ. Và bây giờ thì cũng đang bảo lãnh anh em sang Mỹ.
và công việc cũng thuận lợi, đời sống kinh tế mọi cái là so với cái cuộc sống trước đây của con thì nó quá là tốt đẹp, tức là cái cuộc đời con nó đi càng ngày càng đi lên, mọi cái tốt dần lên. Nhưng mà ngay cái lúc mà con đạt được tất cả mọi thứ á, thì con cảm thấy nó trống rỗng. Mà con cứ tự hỏi mình hoài, con nói sao kỳ vậy ta, what's wrong with me, giống như là có cái gì sai rồi. Cái người ta muốn trong cuộc sống đôi khi là con nhìn xung quanh, con nói là con tự nói với mình để mình cho cái tinh thần mình lên á. Con nói là đôi khi trong cuộc sống có người ta có nhiều cái cảnh rất là khổ, và nhiều khi người ta muốn thí dụ người ta muốn 5 điều á, người ta đạt được 1-2 điều là người ta cũng rất là hạnh phúc, rất là biết ơn rồi. Còn mình cũng muốn 10 điều thì mình đã có được 9 điều, mà tại sao mình lại như vậy, cái chuyện gì đang xảy ra, tức là tại sao mình vậy, có vấn đề gì tâm lý không? Con hoài nghi vào bản thân mình, và ngay cái lúc đó thì khi mà con có công ăn việc làm ổn định, có tiền bạc, làm được tất cả mọi thứ, chồng thì yêu thương, cha mẹ thì rất là yêu quý, tại vì con không có, giống như con cũng rất là trách nhiệm với gia đình, và con không có làm cái gì mà khiến cho ba mẹ buồn lòng trong cái khoảng thời gian mà tới lập gia đình á. Cho nên anh em cũng rất là yêu quý, rất là kính trọng, ba mẹ thì rất là tin tưởng. Thì con không biết tại sao con cứ như vậy hoài, con buồn. Xong cái bắt đầu con đâm ra, con nhìn cái gì có sai là con đổ lỗi cho cái đó. Tức là ban đầu thì giống như khi mà con lập gia đình, con sang đây thì ngoài công việc, xã hội thì thế giới của mình giống như chỉ có người chồng của mình thôi. Thì con nhìn thấy là mình buồn là tại vì ảnh không có mang đến niềm vui cho mình. Ảnh cứ đi làm gì hoài, làm 1 tuần 7 ngày. Mà con có một cái người chồng rất là ham mê công việc. Nhưng mà con dịch ra, con lý giải cái chuyện mà ảnh mê công việc như vậy là có nghĩa là ảnh không có đủ yêu thương, không có đủ quan tâm. Thì con lại diễn giải vậy là đúng rồi, cái người này ảnh không có yêu thương, ảnh chỉ làm để thỏa mãn cái mong muốn của ảnh thôi. Thế là con oán trách, và con cảm thấy là không ai hiểu, cái người mà quan trọng nhất với mình cũng không có hiểu mình. Oán trách là coi như bao nhiêu cái buồn đau này nọ là con trút hết cho ảnh luôn. Con cứ nói là đó là một cái lý do mà khoảng cả 10 mấy năm con ôm ấp cái lý do đó, và con giận bắt đầu là cái mối quan hệ giữa vợ chồng bắt đầu càng ngày nó càng tệ đi. Và con cứ đi như vậy suốt một thời gian rất là dài, và khi mà con ở trong cái sự oán trách đó và con đổ lỗi cho người khác như vậy thì bản thân con không có hạnh phúc, và chính cái điều đó nó cũng đổ lên con cái của con. Bắt đầu từ một cái người rất là yêu đời ở Việt Nam, hiếu thuận rồi có trách nhiệm với gia đình cha mẹ, con bắt đầu từ con oán trách chồng. Xong bắt đầu con lại hay rầy rà mấy đứa con của con, rồi con cảm thấy là gia đình của con ở Việt Nam cũng là một cái gánh nặng, tức là mọi cái lại đổ hết lên vai con. Thì con có một cái quan niệm sai lầm đó mà nó suốt một cái thời gian dài. Con bắt đầu cái lúc mà con oán trách gia đình con chồng con, rồi bắt đầu con cái con thì con mất kết nối với con cảm thấy là con thất bại hoàn toàn. Chồng thì con oán trách, con cái của con thì con cảm thấy nó không nghe lời mình, mình không kết nối được với nó, mình muốn nó tốt, mình muốn nó hiểu mình thì nó lại không, ngược lại hết. Thì lúc đó con nói là sai rồi, tất cả mọi cái từ đầu tới cuối, tức là mình nghĩ cuộc sống nó là như vậy, mình làm như vậy, nó sai hết. Nhưng mà con thì lại đi học về phát triển bản thân. Con cứ nghĩ là có một cái gì đó sẽ giúp mình, nhưng mà thì cứ đi tìm, đi vòng tìm, học những cái khóa học phát triển bản thân, để biết là đích đến cuộc sống như thế nào, cuộc sống có bao nhiêu khía cạnh, tài chính, mối quan hệ, nội tâm, sức khỏe này nọ, rồi chia ra này nọ vậy đó. Nói chung là con cứ đi vòng, thì con không thấy được là cái giá trị gì, cái ý nghĩa gì, và cái không có hạnh phúc. Khi mà mình có được những cái mình mong muốn thì mình lại không có được cái mà thật sự là mới biết là hóa ra là thật ra là mình muốn hạnh phúc, mình muốn được bình an. Thì cũng chính vì cái đó nó khiến cho con bắt đầu tìm tới Phật Pháp.
Mà thật ra trước đây á, là con biết về tịnh độ. Tức là từ một cái người chị em bạn dâu á, cái lúc mà con lập gia đình á, thì có nói với con là pháp môn tịnh độ là pháp môn niệm Phật á, ngồi niệm A Di Đà Phật á. Thì cái cô bé đó thì con cũng rất là hâm mộ cái cô bé về cái tính tâm về Phật pháp á. Tức là cái người này giống như là sinh ra là đã có được cái duyên với Phật pháp vậy đó. Chị em bạn dâu của con ở Pháp thì tới bây giờ cũng pháp môn tịnh độ. Thì lúc đó con nghe mà con thấy cái cô bé đó cũng rất là trang nghiêm thanh tịnh và rất là dễ thương. Thì con cũng bắt đầu nghe theo, con cũng niệm Phật. Thì khi mà con niệm thì con cũng thấy bình an và con cũng tin vào cái cõi tịnh độ. Nhưng mà con vẫn không làm cách nào để mà con hóa giải được những cái nội kết ở bên trong của con. Dạ, thì giống như là con cứ đi đường vòng như vậy á. Thì cái nhân duyên á, biết đến sư ông á, cũng rất là hơi ngộ nghĩnh. Có nghĩa là khi mà con cái thời điểm đó là con bắt đầu quan tâm tới Phật pháp, thì có một cái người đồng nghiệp của con á, là người nước ngoài. Thì cổ thấy con cứ hay nói là dạo này con cứ đi chùa đó hoặc là nghe Phật pháp, thì cổ lại tự nhiên lại hỏi con á, bạn là người Việt Nam thì bạn có biết được thiền sư Thích Nhất Hạnh không? Mà con sống 24 năm ở Việt Nam cũng như Quang vậy, con không hề biết là trên đời này có một cái người gọi là thiền sư Thích Nhất Hạnh mà nổi tiếng vậy. Thế con mới nói, mà bạn đó nói tiếng người nước ngoài cho nên nói cái từ rất là Thích Nhất Hạnh. Con nói tên gì ngộ vậy, Thích Nhất Hạnh. Con nói viết ra đi, viết ra cái tên đi. Thì viết ra là Thích Nhất Hạnh. Con mới nói ủa vậy hả? Nhưng mà không biết người này có phải là một cái người mà để cho mình học hỏi hay không ta. Nhưng mà nghe cổ nói như vậy mà người Việt Nam nữa, mà con cảm thấy hơi ngại. Tại vì nói mày người Việt Nam mà mày đi chùa này nọ mà mày không hề biết cái người Việt Nam nổi tiếng như vậy thì con hơi quê. Thế là con mới thôi được rồi, cái về nhà con mới Google Thích Nhất Hạnh, thì con mới bắt đầu coi những cái video của sư ông. Nhưng mà thật lòng á là cái lúc đó không biết cái năng lượng của con làm sao mà con nghe những cái bài giảng của sư ông con không chạm được. Con cứ cảm thấy là sư ông cứ nói đều mà êm như vậy á, thì con không có nhập vô được, nên con không có nhập tâm vô được. Thì con bắt đầu, nhưng mà con cũng vẫn nghe pháp. Cái thời điểm đó con nghe pháp rất là nhiều, rất là sư thầy nào mà đại khái là ấy một chút xíu mà con cảm thấy hợp với con á, con nghe được á là con nghe. Nhưng mà con không có nghe của sư ông, cũng không đọc sách của sư ông, chỉ là biết để đó thôi. Rồi càng ngày càng biết đến Phật pháp á, thì con thấy là bắt đầu con thấy nó bình an. Nhưng mà con cũng không giải quyết được cái nội tâm của con, tức là những cái oán trách, những cái đau khổ, tìm cách mà để gỡ cái đó ra thì không, hoàn toàn con không làm được cái chuyện đó. Thì cuối cùng thì con lại quay trở lại nghe những cái bài thiền ca trong làng Mai á. Con nghe những cái bài thiền ca con rất là thích, chỉ là tìm thấy những cái điều bình an thôi, chứ cũng chưa giải quyết được cái gì về nội tâm, về cuộc sống. Rồi cứ dần dần như vậy. Tức là sau đó thì con bắt đầu là nghe thiền ca, nhìn cái hình ảnh làng Mai rất là xinh đẹp này nọ, rồi quý sư thầy sư cô thì rất là trang nghiêm thanh tịnh, họ nhìn họ rất là đẹp, giống như là thoát tục vậy đó. Cái con mới bắt đầu từ cái thông tin trên internet thì con biết là có một cái làng Mai đó là ở Bordeaux, là ở làng Mai Pháp. Thì con coi những cái video, con mới nói ao ước có một lần mình được đến làng Mai Pháp ha, chắc là thích lắm. Mà con không hề biết là ở ngay New York, tức là lúc đó là cũng đã rất là lâu năm rồi, mà con cũng không hề biết. Con ở New York là 20 năm rồi đó, mà con chỉ biết tới làng Mai là năm 2019.
Nhưng mà con nghe sư ông thì khoảng, con biết mà cái người bạn con nói về sư ông á là khoảng 2013. Nhưng mà nó vậy đó, nhân duyên nó chưa tới. Thì tới cái lúc mà con một ngày nào đó tự nhiên con phát hiện ra là thì ra là ở upstate New York, ngay tại chỗ mình lại có một cái làng mai mà mình không có biết. Thế là con mới nói ông xã con chở lên. Thì cái nhân duyên nó bắt đầu từ đó. 2019. Mà ngay cái lúc đầu tiên thì con cũng không có lên đây thường xuyên. Con biết rồi, vui vậy thôi, lên thấy thanh tịnh, cảnh đẹp, đi hiking này nọ thôi. Nhưng mà con cũng không thực sự là thâm nhập pháp môn hay là học giáo lý gì về làng mai hết. Hoàn toàn không có. Thì tới một ngày cái tự nhiên cái con bắt đầu con lên làng mai thường xuyên hơn. Và con quan sát quý sư thầy, quý sư cô. Con nhìn và con cũng bắt đầu cảm thấy được là cái sự bình an ở trong mỗi vị ở đây. Con thấy được cái nụ cười tươi, cái ánh mắt yêu thương, cái sự chứa đựng của quý sư thầy quý cô. Và khi con tới đây thì nhiều khi con cũng không cần học cái gì hết á, nhưng mà bắt đầu là con, hình như là người ta nói là bắt đầu tự nhiên nó thấm á, nó thấm tương giao. Không phải là gọi cái đó thì quá là nó tự nhiên là bắt đầu là tự nhiên con bắt đầu là con thấy con bình an, con cười nhiều hơn. Con soi gương thì con thấy là cái gương mặt mà hồi xưa mà thấy nhăn nhó buồn rầu á, nó bắt đầu từ từ nó giãn ra. Thì bây giờ thì con nhìn lại bản thân con ngay bây giờ thì đây là cái giai đoạn mà con thấy con trọn vẹn nhất, giống như đủ đầy nhất. Không có phụ thuộc nhiều về cái công việc hay là gia đình hay là cái gì hết á. Mọi chuyện cứ để nó diễn ra như vậy. Và bản thân con thì con biết được là giống như là con hiểu được là cái ý nghĩa của cái cuộc sống này là cái gì mình hướng tới, cái gì quan trọng, cái gì là tạm thời, cái gì là thường hằng. Và con chăm sóc những cái mà con cho là nó là những cái gì nó thật á. Còn cái gì nó giả thì mình cứ làm tốt với những cái duyên. Và như vậy thôi thì bắt đầu con cảm thấy là mọi cái nó nhẹ nhàng. Đời sống mỗi ngày con thấy nó đi ra một cách rất là trôi chảy nhẹ nhàng. Thì con cũng bắt đầu thu nhặt được những cái kết quả khi mà con thực hành á. Và khi bản thân con thay đổi, con bình an hơn, con đủ đầy hơn, con không còn oán trách nữa. Và con hiểu được là ảnh không phải là cái người mà làm cho mình đau khổ. Ảnh là cái đối tượng mà trong cái bức tranh đó mình nhìn thấy thôi. Chứ thật ra là nó đến từ bên trong của mình, cái sự thiếu thốn bên trong mình. Và khi mà con biết cách để con lấp đầy nó rồi thì con không còn, con gỡ ra được hết tất cả những cái tri kiến sai lầm của con. Thì con kết nối lại được với chồng một cách là không có nói chuyện gì nữa hết á, không nói gì hết, nhưng mà tự bản thân con thay đổi thì con thấy là bắt đầu là hiểu được với nhau. Còn con gái con thì có một thời gian khó khăn, nhưng mà sau đó thì con gái lớn của con á, nó viết cho con một cái lá thơ trong cái ngày Christmas. Nó nói là cảm ơn vì mẹ đã thay đổi. Trong vòng 2 năm qua con thấy cái sự thay đổi của mẹ. Nó để một cái lá thư đó với lại 100 đô. Với lại một cái hũ mật ong. Tại vì nó nói con biết là mẹ thích ăn mật ong. Thì nó đi mua ở trong một cái farm á, ở trên trường của nó đó. Xong rồi 100 đô với lại cái lá thư đó. 100 đô để mua xăng đi lên đây đó. Thì thật con giữ cái lá thơ đó, con rất là quý, con rất là hạnh phúc. Nói chung là nó vỡ òa, tức là ok, I'm win. Cái kiểu vậy đó. Con của con gọi là chồng của con, gọi là cha mẹ của con. Thì cuối cùng con nhận ra là tất cả họ đều là những cái người đến để dạy cho mình cái điều gì đó. Khi mà mình hiểu được cái điều đó thì mình, thay vì mình oán trách thì mình phải biết ơn họ. Nhưng mà nó mất rất là lâu để con nhận thức được cái điều mà hồi trước đây con nghe nó giống như là trời, cái gì vậy trời. 18 năm phải. May quá có 2 năm để mà chạm đến hạnh phúc là phần may mắn rồi.
Đúng không? Thảo vẫn là may mắn. Thảo năm nay 40. Dạ 44. 44. Vẫn quá hạnh phúc. Phải không cô? Dạ. Cho nên bây giờ chỉ có thêm đà đó mà phải tập tí. Phải có tăng thân. Vẫn phải có kết nối với một cái tăng thân. Không có tăng thân thì khó lắm. Con có tăng thân rồi cô. Con có tăng thân mà con có tên luôn. Tăng thân của con 3 người. Tên là tăng thân Trường Tồn, cạnh tranh với Trường Xuân. Vẫn còn 3 Cạnh tranh với Trường Xuân. Trường Tồn. Rồi cái mong cầu Trường Tồn không là đã khổ đau rồi đó. Là bắt đầu quan nghiệp. Thật ra tới một lúc nào đó tự nhiên con nhận ra đôi khi mình bắt đầu mình nghi ngờ với những cái mà trước đây mình sống một thời gian dài mà hình như là bây giờ con nghĩ cái gì con phải làm ngược lại thì nó mới đúng. Nói như vậy đó cô, hình như là cái gì mà mình nghĩ ra trong đầu á thì mình phải làm ngược lại là nó đúng liền. Thôi không hẳn đâu. Cuộc đời nó không có cái gì đúng, không có gì và không có gì ngược, không có gì xuôi đâu. Bạn hãy chính là bạn là. Rồi, cảm ơn buổi chia sẻ rất là hay, nhờ vậy mà con nghe được. Chứ bữa giờ con không nghe được các em chia sẻ sau cuộc đời của nó, phía sau những cái hạnh phúc của nó mình không nghe được. Vì sao cái hào nhoáng lung linh lấp lánh này. Tức là ban đầu khi mà con lắng nghe cô á, con rất là hâm mộ, con rất là ngưỡng mộ cái hạnh nguyện mà để đem cái pháp môn của sư ông để mà lan truyền rộng rãi ra. Đặc biệt là cô nói là cái giới trẻ ở Việt Nam hiện tại đó, thì đối với xuất phát từ cái trải nghiệm của con, cái quá trình mà con qua Mỹ trong cái bối cảnh, cái hoàn cảnh của con giống như một cái người phụ nữ lúc đó thì cũng trẻ rồi, thay đổi cuộc môi trường như vậy, nó có rất là nhiều cái áp lực. Mình phải xa gia đình, xa tất cả những cái người bạn bè của mình bắt đầu lại thì nó có vô vàn khó khăn. Và nếu mình có một cái tham vọng là muốn nỗ lực để mà có một cái sự nghiệp gì đó thì mình phải hy sinh rất là nhiều. Thì con nhìn thấy xung quanh con á, những cái người phụ nữ mà có gia đình giống con á, lạc lõng ở nơi cái xứ người như vậy, văn hóa này nọ, ngôn ngữ không có biết được, đi làm những cái công việc rất là căng thẳng mà nhiều giờ, thì con cảm thấy khi mà con tìm lại được bản thân của mình á, mình an yên, mình hạnh phúc hơn á, thì nó quá là nhiều lợi lạc cho gia đình, nhất là cái gia đình nhỏ của mình, không nói đến là những người xung quanh, chồng con, mà con nói là thật ra chỉ cần một cái người phụ nữ trong gia đình hạnh phúc thì mọi người sẽ hạnh phúc. Và những cái đứa con của mình, thế hệ sau của mình ở trên đất Mỹ này nè, nó mới có thể phát triển một cách healthy á. Và khi mà con nhận ra cái điều đó thì con nghĩ là hồi trước á, thì con chỉ đơn giản xuất phát cái gia cảnh của mình hồi xưa là kinh tế khó khăn này nọ, thì mình khi mà có cuộc sống tốt hơn thì mình cứ nghĩ là mục đích sống của mình là như vậy thôi là đủ rồi, chỉ ước mơ là dõng dẹn trong cái gia đình nhỏ của mình thôi, bản thân mình, gia đình mình. Nhưng mà tới một lúc á, khi mà con có được mọi thứ rồi á, thì con lại nghĩ là cái ý nghĩa cuộc sống không phải nằm ở đó, mà là ở cái chuyện là mình không phải là làm tốt được cho bản thân gia đình mình, làm một cái gì đó có lợi lạc cho những người xung quanh mình thì cái cuộc sống nó mới có ý nghĩa. Thì đại khái là con muốn chia sẻ cái điều đó, tại vì con cũng có một cái tâm nguyện là làm một cái gì đó để giúp đỡ những cái người phụ nữ mà trong cái hoàn cảnh của con cũng có những lúc đang khó khăn, đang ngụp lặn như vậy đó, tìm được một cái lối thoát cho mình để có thể nuôi dạy được những cái đứa con, những cái thế hệ tương lai của Việt Nam. Ta hạnh phúc liền giây phút này, lòng đã quên dứt hết âu lo, thong dong khi bước thanh thơi lúc làm, lòng thanh thản sống cho